Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ làm một việc hết sức là thú vị và cũng khá là ý nghĩa. Đó là phân tích một sản phẩm của công ty lớn. Nói phân tích cho ai thôi, thực tế nó là dự đoán dựa trên những cái kiến thức và kinh nghiệm. Việc làm này sẽ giúp chúng ta cập nhật về nguyên liệu mỹ phẩm, giải thích tại sao họ lại sử dụng nguyên liệu đó, cách kết hợp các nguyên liệu lại với nhau để tạo thành một sản phẩm hoàn chỉnh, nắm bắt những nhóm chức năng để xây dựng nên một công thức hoàn chỉnh, cách mà các công ty lớn giải quyết các vấn đề về da, cuối cùng là nhận định về sản phẩm đó. Đương nhiên, hôm nay chúng ta sẽ phân tích về một sản phẩm giữ ẩm. Chúng ta sẽ bắt đầu video hôm nay phân tích sản phẩm Rosy Strong Moisturizer for Mature Dual Skin của L'Oreal. Đương nhiên việc đầu tiên của chúng ta là tìm thành phần của nó. Bạn có thể dễ dàng tìm thấy thành phần của nó ở mặt sau của sản phẩm hay là được cập nhật trên trang web của công ty. Đối với tôi, một công ty không cập nhật thành phần trên trang web đó không phải là một công ty chuyên nghiệp. Một bước chuẩn bị nữa là bạn cần tóm tắt mô tả của sản phẩm. Sản phẩm này được mô tả như sau. Thứ nhất là nó được sử dụng hàng ngày dành cho da trưởng thành hay là da xỉn màu. Thứ hai nữa là thành phần hoạt chất của nó là từ hoa mẫu đơn, từ LHA. LHA là beta lipohydroxy acid, có tác dụng tẩy tế bào chết nhẹ nhàng cho làn da xỉn màu, sần sùi, hồi sinh cái làn da hồng hào tự nhiên, giúp nâng cao vẻ đẹp trẻ trung, làn da mịn màng. Khi bạn có thành phần, bạn sẽ phân loại nó theo nhóm chức năng. Chúng ta có các nhóm chức năng thường thấy như là chất nhũ hóa, chất giữ ẩm, chất bảo quản, mùi màu, chất trung hòa, hoạt chất, chất tạo feeling cho sản phẩm, hương, mùi, chất chống nắng hay là chất ổn định hay là chasing. Đương nhiên tùy thuộc vào từng công thức. Ở sản phẩm này tôi đã phân chia nó như sau. Các bạn có thể thấy nó trong bảng sau, bao gồm chất nhũ hóa như là cetyl alcohol, sorbitan tristerat, glycerin stearat, BG40 stearat, sorbitan oleat hay là polysorbat 80, hay là nhóm chất tạo đặc như là acryl, amide, sodium, acrylon, dimethylstaurat, copolymer hay là ihexan decan, chất giữ ẩm như là squalene, silohexan, silosan, myristat hay là octidodecanol. Bạn có thể thấy nó trong các bảng mà tôi đã tổng hợp. Lợi ích của việc làm này là dễ quan sát và đánh giá, dễ so sánh với các sản phẩm khác. Ví dụ như so sánh sự khác nhau của các chất giữ ẩm trong các sản phẩm này và sản phẩm khác. Khi tôi mới bắt đầu làm về mỹ phẩm, tôi đã tìm 10 sản phẩm cùng loại và cũng làm các bước như thế này. Kết quả là bạn có thể thấy một số thành phần được lặp đi lặp lại trong 10 công thức. Đương nhiên, bạn phải đặt ra câu hỏi là tại sao họ lại sử dụng nó. Ngoài ra, bạn có thể học được cấu trúc của một sản phẩm theo các nhóm chức năng khi thực hiện bước này. Ở công thức này, họ đã xây dựng nhóm chức năng bao gồm chất nhũ hóa, chất tạo đặc, chất dưỡng ẩm, hoạt chất, chất bảo quản, mùi màu, những cái hạt phân tán, trung hòa, shifting hay là giá mang, ở đây là nước. Đương nhiên, có nhiều thành phần có đa chức năng. Ngoài ra, khi bạn làm nhiều, bạn có thể dễ dàng nhớ được chức năng của thành phần mà bạn không cần phải đi tra cứu nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ đi phân tích nhóm chất nhũ hóa bao gồm cetyl alcohol, sorbitol tristerat, glycerin stearat, BG40 stearat, sorbitol oleat, cuối cùng là polysorbat 80. Thường khi chọn chất nhũ hóa cho sản phẩm, người ta sẽ kết hợp hai loại chất nhũ hóa là dầu trong nước và nước trong dầu để sản phẩm có độ ổn định cao hơn. Ở đây, cetyl alcohol, BG40 stearat, polysorbat 80 là những chất nhũ hóa dầu trong nước và sorbitol tristerat, glycerin stearat hay là sorbitol oleat là những chất nhũ hóa nước trong dầu. Có một quy tắc bạn cần phải biết, những thành phần có hàm lượng cao hơn được xếp ở vị trí đầu và sau đó giảm dần. Vì vậy, dựa vào đó tôi có thể dự đoán được các thành phần mà tác giả đã sử dụng. Các bạn có thể thấy thứ tự sắp xếp của sản phẩm. Tôi có thể dựa vào glycerin để đoán được hàm lượng của nó. Các bạn có thể thấy glycerin nằm ở trên cetyl alcohol. Thường thì glycerin có nhược điểm là hay dính, vì vậy người ta thường sử dụng nó với hàm lượng dưới 3%. Còn một điểm nữa là mà bạn chú ý, đây là một sản phẩm của công ty nước ngoài. Thứ hai nữa là họ sản xuất để bán trên toàn thế giới, có nghĩa là họ đã tính toán họ có thể bán cho những cái khu vực mà có độ ẩm tương đối cao hoặc là những cái khu vực mà có độ ẩm tương đối thấp. Vì vậy glycerin tôi nghĩ ở mức 2,5 hoặc 3% là tối ưu cho một cái sản phẩm như vậy. Từ đó tôi có thể suy ra hàm lượng của cetyl alcohol khoảng 2 hoặc 2,5%. Có một đặc điểm của cetyl alcohol mà bạn cần chú ý là khi sử dụng hàm lượng cetyl alcohol nhiều, nó sẽ tạo ra một cái cấu trúc của sản phẩm không đẹp, nó giống như là có những cái vảy. Vì vậy tôi nghĩ khoảng 2 hoặc 2,2% là phù hợp. Từ cái kết quả này tôi có thể dự đoán hàm lượng của chất nhũ hóa tương tự như là BG40 stearat 1,5%, polysorbat 80 0,6%, sorbitan tristerat là 1,2%, glycerin stearat là 1,8% và sorbitan oleat là khoảng 0,5%. Dựa vào chỉ số HLB của nó, tôi có thể tính ra chỉ số HLB cuối cùng là khoảng 10,56 và tôi cũng đã cố gắng để thay đổi những cái hàm lượng phần trăm của những cái chất nhũ hóa, nhưng chỉ số HLB của nó nằm trong khoảng 10 đến 11. Vì vậy tôi có thể xác định được đây là sản phẩm có hệ là dầu trong nước. Một điểm nữa mà bạn cần chú ý, người ta thường kết hợp glycerin stearat với BG100 stearat, nhưng ở sản phẩm này người ta lại sử dụng BG40 stearat. Tôi nghĩ có một vài lý do, nó có thể liên quan đến cấu trúc của sản phẩm và thứ hai nữa là nó có liên
liên quan đến pH của sản phẩm. Vì sản phẩm này sử dụng LHA mà LHA hoạt động ở pH 5.5 nên có thể sử dụng PEG 40 stearat là đủ để công thức ổn định. Nếu tác giả sử dụng PHA có thể họ đã sử dụng PEG 100 stearat. Tiếp theo là nhóm màu và các hạt phân tán trong sản phẩm. Chúng ta có thể thấy như là silica, mica, tinoxide, CI77891, titan dioxide, aranoxide, bismuth oxychloride hay là khoáng chất được tổng hợp từ fluor, nhôm và silica. Với công dụng tuyệt vời của silica và mica, vừa tạo filling cho sản phẩm, vừa có khả năng hút ẩm, vừa tạo độ trượt cho sản phẩm. Nó là thành phần không thể thiếu trong các sản phẩm kem hay là makeup. Tuy nhiên nó còn phụ thuộc vào kích thước hạt và hình dạng của nó. Màu là một nhóm chức năng quan trọng. Vì vậy, bạn có thể thấy trong công thức sử dụng khá là nhiều màu để có thể tạo ra một màu phù hợp nhất. Tiếp theo là hương trong sản phẩm. Các bạn có thể thấy thành phần trong nhóm này như là benzyl salicylate, hydroxy citronelon, linalol, citronelon hay là linolon, alpha isomethylenol hay là benzyl alcohol. Hương là yếu tố quan trọng của sản phẩm. Vì vậy, các người làm công thức luôn tập trung nhiều cho phần này để tạo ra hương thơm hoàn hảo nhất. Phenoxyethanol, đây là một chất bảo quản thường sử dụng hiện nay. Những cái nhóm chức năng khác như là sodium hydroxide, đây là chất trung hòa, disodium EDTA, đây là chất làm giảm nước cứng. Đây là những nhóm chức năng lúc nào cũng có trong sản phẩm. Tiếp theo là một phần quan trọng của sản phẩm này là nhóm chức năng dưỡng ẩm. Các thành phần dưỡng ẩm trong công thức này là squalane, cyclohexane, siloxane, myristate, myristate, benta-eri-riti, tetraethylhexanoate, glycerin, butylene glycol. Squalane là một thành phần phá ẩm có trong lớp biểu bì, là thành phần mềm mượt và không nhờn, có khả năng tương tác tuyệt vời với da, đặc tính phá ẩm. Squalane giúp phục hồi hàng rào bảo vệ da, chống lại mất nước qua da. Cyclohexane, siloxane có độ nhớt thấp, độ mềm mượt cho da. Tính chất chính của thành phần này là một chất dễ bay hơi, nó giúp tăng khả năng thẩm thấu qua da. Myristate, myristate là một chất phá ẩm với độ lan truyền tốt. Benta-eri-riti, tetraethylhexanoate là một chất làm mềm để lại một cảm giác ẩm ướt trên da, là một ester mang lại một feeling tuyệt vời cho da trong và sau khi sử dụng. Nó có khả năng lan tỏa tuyệt vời, cho phép công thức điều chỉnh độ đồng nhất và độ bóng. Glycerin là một chất hút ẩm tuyệt vời, có khả năng hút nước 25%, trọng lượng phân tử của nó với độ ẩm không khí 50%. Butylene glycol cũng là một chất hút ẩm. Người làm công thức đã chọn các thành phần giữ ẩm là sự kết hợp của các thành phần phá ẩm, cấp ẩm và các thành phần làm mềm. Thành phần làm mềm được chọn bao gồm một chất dễ bay hơi, một chất có khả năng lan truyền tốt, một chất tạo cái feeling cho sản phẩm. Đây là các chọn của nhóm chức năng dưỡng ẩm được sử dụng nhiều trong các sản phẩm. Vì ngành mỹ phẩm càng ngày càng phát triển nên các nguyên liệu cũng phát triển theo. Họ cố gắng kết hợp các nguyên liệu lại với nhau để dễ sử dụng và cải thiện các tính năng của nó. Thật là thiếu sót nếu chúng ta không tìm ra các thành phần được kết hợp với nhau, từ đó có thể tìm ra những cái chức năng đặc biệt trong cái sản phẩm. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi tìm nó. Chúng ta sẽ bắt đầu với chất tạo đặc acrylac amide, sodium acryloid dimethyltarate copolymer, isohexadecan, polysorbat 80. Đây là ba thành phần của một cái nhóm chất có tên thương mại là Simucel EG của Serpic. Đây là một polymer lỏng đa chức năng, dễ sử dụng. Nó cực kỳ nhẹ nhàng với khả năng hấp thụ rất tốt, có cấu trúc mềm mại và nhẹ nhàng. Nó có thể sử dụng được trong quy trình lạnh. Trước khi tìm hiểu về hạt chất trong sản phẩm này, tôi có một chú ý. Có một sự thật là bạn sẽ không bao giờ xác định được chất lượng của hạt chất nếu chỉ nhìn vào tên của nó. Để hiểu hơn, tôi có một ví dụ. Cùng là tên hoạt chất chiết xuất từ hoa mẫu đơn, nhưng ở nhà cung cấp này nó có thể có hoạt tính, nhưng ở nhà cung cấp khác nó có thể là không có hoạt tính gì. Tôi sẽ giải thích điều này rõ hơn ở các video sau. Nghĩa là khi bạn đọc công dụng của một chiết xuất nào đó, người ta có thể ghi nó đủ các tính năng, nhưng nó không được ghi nguồn gốc rõ ràng. Nghĩa là bạn có thể đặt dấu chấm hỏi cho nó. Nguồn gốc ở đây tức là tên công ty hay là một nhóm mà tạo ra nó. Tôi cũng không có khả năng biết Floria sử dụng nhà cung cấp nào, nhưng với danh tiếng là một công ty mỹ phẩm số 1 thế giới, bạn có thể yên tâm sử dụng nó. Bây giờ chắc chắn bạn đang phân vân vậy những cái tính năng mà tôi nói dưới đây của sản phẩm dựa vào đâu? Vâng, những tính năng mà tôi mô tả trong hàng hoạt chất dưới đây tôi dựa vào một công ty cụ thể, vì vậy tôi đã ghi tên thương mại và công ty nó. Chắc bạn lại suy nghĩ L'Oreal có sử dụng nhà cung cấp giống như tôi nói không? Vâng, có thể có, cũng có thể không, nhưng điều này không quan trọng. Tôi làm video này là để phân tích những cái điểm hay của sản phẩm. Tôi không giúp bạn làm giống với sản phẩm của họ. Vì vậy chúng ta không cần quan tâm họ sử dụng nhà cung cấp nào. Cái chúng ta cần quan tâm là họ làm gì để cải thiện làn da trưởng thành đang bị lão hóa hay là bị xỉn màu. Vâng, tôi nghĩ các bạn đã hiểu ý của tôi. Chúng ta sẽ bắt đầu đi vào phần còn lại của video này. Đầu tiên là chiết xuất từ hoa mẫu đơn của Celab. Đây là một chiết xuất hoa mẫu đơn giàu polysaccharides, chống lại sự lão hóa sớm của da bằng cách điều chỉnh giao tiếp của tế bào, kiểm soát sự trao đổi chống viêm tiêu cực của lớp hạ bì và lớp biểu bì, duy trì chức năng của lớp biểu bì và cho phép phục hồi mật độ và độ đàn hồi của da.
Thứ hai là capryloid salicylic acid, đây là một LHA. Beta lipohydroxy acid là một dạng ester acid salicylic. Acid salicylic cũng được sử dụng để cải thiện độ dày của da và sản xuất collagen. Dạng ester này được sử dụng như là một chất dưỡng da bằng cách loại bỏ tế bào chết, đặc biệt là sự khô ráp của da và phục hồi độ đàn hồi của da. Do đó nó được sử dụng trong các công thức chống lão hóa, làm sáng da, trị mụn và chống nếp nhăn. Hydroxylase sister cis extract của Scilab là thành phần giàu polypeptide tinh khiết. Chức năng của nó là củng cố tiềm năng năng lượng sinh học của da, thúc đẩy quá trình trao đổi tế bào. Được thử nghiệm trên các tình nguyện viên nam. Nó làm tăng tông da màu da, giảm sự mệt mỏi của da và cải thiện độ đàn hồi. Thành phần này được khuyên dùng để tăng sinh lực và chăm sóc mệt mỏi cho nam giới vì nó kích thích tổng hợp ATP, kích thích tái tạo ATP thông qua hoạt động của creatine kinase, là một chất bảo vệ da giúp tránh các tác hại từ các yếu tố bên ngoài. Ngoài ra nó còn chống lại các tác động tiêu cực của môi trường đối với da, có thể bao gồm sự suy yếu của các tế bào bằng cách tăng cường trao đổi chất của tế bào, tăng tốc độ đổi mới của tế bào, tăng màu da và giảm tình trạng mệt mỏi. Tiếp theo là Viner Aconic Fluoride Cis Extract Sodium Cocoin Glutamate, có tên thương mại là Visalign LS, là S9793 của BASF, là một chất thay thế vitamin A với khả năng chịu đựng và độ ổn định cao. Nó cung cấp kích thích đổi mới của tế bào và tổng hợp collagen trong ống nghiệm và được chứng minh lâm sàng về hiệu quả chống nếp nhăn. Sản phẩm này được sử dụng lý tưởng trong việc đổi mới và tái tạo các sản phẩm trong các công thức chống lão hóa. Tiếp theo là Disodium Succinate Mannitol Cyclodextrin Yeast Extract, có tên thương mại là Rodelin, là S của BASF. Đây là các thành phần bảo vệ da, chiết xuất men để làm mờ nếp nhăn, kích thích tổng hợp các thành phần collagen, elastin, GAGS. Các nghiên cứu in vivo cho thấy giảm đáng kể nếp nhăn cũng như là cải thiện độ đàn hồi của da. Ngoài ra nó còn cải thiện độ săn chắc của lớp hạ bì bằng cách thúc đẩy nhanh quá trình tổng hợp protein cấu trúc của nó như là elastin hay là collagen. Ngoài ra nó còn giúp tái tạo DEG, nơi mà nối giữa lớp hạ bì và lớp biểu bì, bằng cách thúc đẩy tổng hợp các protein perlecan, một proteolycan được sản xuất bởi các tế bào nguyên bào sợi của da, kết hợp với các laninin và collagen 4 đóng vai trò trong việc ổn định DEG. Những nghiên cứu gần đây cho thấy quá trình tổng hợp perlecan chậm đi khi con người già đi, và do đó quá trình này cần được kích thích để duy trì chức năng của DEG. Cuối cùng là Iris Florentina Rose Extract và Butylene Glycol, có tên thương mại là Iris Isol của Scilab, là hoạt chất 3 trong 1 giúp giảm rõ rệt các dấu hiệu về lão hóa. Thành phần này chống lại tình trạng khô da, trùng da và hình thành nếp nhăn nhờ tác động lên lớp biểu bì, lớp hạ bì và điểm nối giữa lớp hạ bì và lớp biểu bì. Về lại một chút với nhóm màu và những cái hạt phân tán trong sản phẩm, thì các cái thành phần này có thể kết hợp với nhau để tạo ra những cái fillin, những cái tính chất khác nhau. Vì vậy nó phụ thuộc vào người làm công thức, nhưng tôi cũng cố gắng đưa ra những cái kết hợp giữa các thành phần lại với nhau theo ý của mình với những cái đặc tính cho sản phẩm. Đương nhiên phần này tùy thuộc vào người làm công thức, các bạn có thể tham khảo. Đây là một sản phẩm tuyệt vời cho tuổi trung niên. Sản phẩm này sẽ tuyệt vời đối với khu vực có độ ẩm không khí tương đối. Đương nhiên ở những khu vực có độ ẩm không khí cao nó cũng không ảnh hưởng, nếu như có sự kết hợp với các thành phần cấp ẩm khác sẽ mang lại một cái hiệu quả tốt hơn đối với những cái khu vực có độ ẩm không khí cao hơn. Về phần hoạt chất da trưởng thành thì chu kỳ da sẽ chậm hơn, vì vậy người làm công thức này đã sử dụng LHA để thúc đẩy quá trình này. LHA có ưu điểm hơn AHA và BHA vì pH hoạt động của nó gần như bằng với pH của da. Kết quả là làm cho da sáng hơn, hồng hào hơn và cũng an toàn hơn khi sử dụng AHA và BHA. Da trưởng thành thì tốc độ oxy hóa cũng tăng lên và khả năng tổng hợp collagen và elastin hay là những quá trình trao đổi tế bào cũng giảm đi. Nếp nhăn cũng bắt đầu xuất hiện. Người làm công thức này cũng đã bổ sung hoàn chỉnh các cái hoạt chất để giải quyết các vấn đề về da trưởng thành. Đương nhiên một sản phẩm của một công ty mỹ phẩm lớn nhất thế giới thì bạn có thể học được khá là nhiều từ các cái sản phẩm của họ.